Rồi, ok, chào tất cả anh em nhé. Nay mình sẽ điền cái clip này thanh lý đấy, để cho anh em muốn sở hữu một cái cây hàng Việt Nam ấy mà kinh tế của mình thấp, nó giá chỉ khoảng độ tầm 200-300k ấy, cho đến 500-1 triệu thì coi kỹ cái video này giúp mình, và nếu ưng cây nào ấy thì mình sẽ điện thoại trực tiếp luôn, tránh cái tình trạng là không còn đâu, bởi vì là mỗi thứ chỉ có một cây thôi. Và anh em nào mà nếu mà chuyển khoản hết 100% ấy thì bên mình sẽ bao ship đó. Còn nếu không muốn chuyển khoản mà ship COD, nhận hàng kiểm tra hàng ấy, thì anh em sẽ trả tiền ship giúp mình nhé. Rồi bây giờ mình sẽ đi vào cái cây đầu tiên này. Cây đầu tiên này là cây ưng vương kiếm này. Cây này của nó là thông số chạc 7.5, đầu chạc 20, lốc 304 nhé. Theo thời gian mình treo ở trên cái giá bộ sưu tập ấy thì nó sẽ hơi cũ một chút xíu nhé, chứ nó không mới 100% đâu. Đó. Hàng như thế nào mình sẽ báo trên video như thế để tránh anh em nhận hàng đấy, nói là cây này sao nó bị xước một tí chẳng hạn, hoặc nó cũ một tí chẳng hạn. Đó, anh em nhìn ở cái video này này. Đấy, tự anh em cân nhắc này. Cây này mình sẽ để mức giá là đi 300.000 thôi. 300.000 thì quá là tuyệt vời rồi. Cây T3 này, T3 này thì cũng khá là lâu rồi. Cây này là đi 12 ni, lượn 10. Đó, inox 304, thông số chạc 7, đầu chạc của nó này đi 19 hoặc 19 rưỡi gì đấy, lâu lắm rồi mình không nhớ. Thì giá cây này mình chỉ để cho là đi 250 thôi nhé. Và đây là một cái cây thông số chạc 7.5, cây tia sét này. Đó, tia sét đã được mạ màu rồi nhé. Đó, mạ màu thì theo cái thời gian thì nó cũng không được tươi đâu anh em ạ. Và có những cái cây nó hơi bị chảy một chút xíu, không đáng kể này. Đó, thì cây này mình sẽ để với mức giá nó chỉ có khoảng được tầm 300.000 thôi. Những cái cây liên màu thì giá nó sẽ nhỉnh hơn vài chục nhé anh em, bởi vì mình mất tiền liên màu ấy. Và đây là một cái cây này là cây bắn theo cái dạng TFS hay là cái gì FF mình quên rồi cũng không nhớ. Thun của nó là kẹp đứng như thế này này. Đó, thun kẹp đứng nhá. Bình thường anh em kẹp ở trên đầu này, nhưng cây này nó kẹp đứng như thế này. Đó, cây này cũng là inox 304, 12 ni. Đấy, thông số là chạc 8. Anh em nào lấy cây này mình sẽ để cho là đi 400.000 thôi. Đó, 400.000. Anh em lưu ý này, ví dụ anh em chuyển khoản 100% cho bên mình ấy, thì bên mình sẽ bao ship luôn. Còn anh em nào mà muốn ship COD ấy, thì mình cần cộng 100.000 nhé. Đấy, tránh cái tình trạng anh em đặt cho vui, hàng tới mà không muốn nhận. Đó, ví dụ cây này 400.000, đấy, hàng tới trả tiền ship nữa là đi 430.000 nhé. Lưu ý kỹ giúp mình, tức là không cộng 100% thì trả tiền ship giúp mình là 30.000. Và đây là một cái cây sát thủ tí hon này. Cây này thì mình xài khá là lâu rồi, anh em nhìn ở YouTube ai cũng đã biết rồi. Đấy, cây này thì nó có hơi chảy xước chút xíu này. Cây này mình sẽ để với mức giá là chỉ có 250 thôi, thông số chạc 7 nhé. Đó, inox 304. Và đây là một cái cây cũng sát thủ tí hon. Đó, cây này thì nó là đi 14 hoặc là 15 ni. Đó, thông số chạc 7, đầu chạc của nó là đi 20, mình sẽ để với mức giá là đi 400.000 thôi nha anh em, 400.000. Và đây là một cái cây chạc nạnh này. Cây chạc nạnh này thông số chạc 7.5, 12 ni lượn 10. Đó, inox 304, mình sẽ để với cái mức giá là đi 350.000 thôi nhé. Đó, 350.000. Và đây là một cái cây này là cây One Hit, kiểu One Hit EX ngày xưa đấy, anh em nào mà chơi lâu rồi cũng đã biết rồi. Đó, luồn thun của nó này, kẹp là bằng luồn qua bên này, luồn qua bên này.